Chào mừng bạn đã quay trở lại với Vajna Podcast. Bạn thân mến, khép lại tập trước, phần 2 của podcast số 11, Kim có lời hẹn sẽ cùng bạn bước tiếp vào phần 3 để nối tiếp những điều còn dang dở, nơi Kim sẽ chia sẻ với bạn góc nhìn tư tưởng về một khái niệm thiện nguyện hoàn toàn khác và những dự án mà Kim đang thực hiện. Nhưng khi lắng nghe dòng chảy tự nhiên của tâm trí và trái tim của mình, Kim nhận ra nội dung ấy nó xứng đáng được mở rộng hơn, được dành riêng một không gian đủ sâu để gửi tới bạn những thông điệp rõ ràng, cụ thể và trọn vẹn hơn. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này, thì đây là nơi chia sẻ những câu chuyện chiêm nghiệm cuộc sống liên quan đến sức khỏe và môi trường theo góc nhìn độc đáo của triết học tinh thần, cũng như những kinh nghiệm mà tôi đã tích lũy để ứng dụng vào đời sống. Tôi là Vajna Thiên Kim, một nhà hoạt động vì môi trường, một nhà nghiên cứu chiêm tinh học Vedic, giảng viên yoga cổ điển và triết học Vedanta quốc tế bậc Master. Tôi cũng là chuyên gia trị liệu y học Ayurveda quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe phục hồi tự nhiên. Chính vì thế, trong công việc của mình, tôi đã lắng nghe nhiều câu chuyện từ rất nhiều tầng lớp và tôi muốn được chia sẻ những điều mà mình đã đúc kết, cũng như chia sẻ những giải pháp thiết thực đến với mọi người. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng bắt đầu một chủ đề mới, như một chuyến đi xa hơn nữa trên con tàu của niềm tin, để hướng ánh mắt về phía tương lai, nơi vẫn còn ánh sáng, dù lẫn khuất sau màn sương che mờ của thời đại biến động này. Bạn ơi, 4 phần podcast vừa qua là 4 nấc thang cảm xúc rất sâu sắc, từ ánh sáng đến tổn thương, từ niềm tin đến phản bội, từ nghi ngại rồi đến hồi sinh. Kim đã chân thành đặt vào đó những trải nghiệm thật nhất của cuộc đời mình, không tô vẽ, không né tránh. Và nếu bạn đã lắng nghe, hẳn bạn cũng đã thấy rõ điều mà Kim muốn gửi gắm. Đôi khi, ta tử tế không phải vì người khác cần, mà vì bản thân không thể không trao đi. Khi lòng tốt không còn là gánh nặng để gồng mang, mà nó trở thành một dòng chảy tự nhiên như hơi thở, thì bạn sẽ hiểu thế nào là sống đúng với mình và sự tự chữa lành, sự tĩnh tại nơi tâm hồn sẽ hiện diện ở đó. Kim biết, sau những chia sẻ ấy, có thể bạn có rất nhiều cảm xúc, có sự đồng cảm, có sẻ chia, nhưng cũng có thể là hoài nghi, là sự phản biện, thậm chí là từ chối. Bạn cũng có thể cho rằng Kim đang lý tưởng hóa mọi thứ, rằng cuộc sống vẫn còn bộn bề nỗi lo cơm áo gạo tiền, rằng thiện nguyện chỉ là câu chuyện của những người đã đủ đầy. Kim hiểu điều đó chứ. Bởi vì thực tế, đã từ lâu, thiện nguyện bị đặt trong những khung của những điều kiện phải sung túc, phải thảnh thơi, phải nổi tiếng nè, rồi phải thành công nữa. Thì lúc đó con người ta mới cho phép thực sự tử tế và hào phóng. Thiện nguyện bây giờ đã trở thành một hành vi có điều kiện. Nó trở thành một hoạt động trong muôn vàn hoạt động đang góp phần vận hành xã hội này. Nhưng bạn ơi, hôm nay Kim mời bạn thử nhìn lại. Không phải từ góc nhìn cũ, mà từ một thời điểm mới. Thiện nguyện nó sẽ không còn là một hành động, mà là một lối sống dành cho tương lai của thời đại này. Với Kim á, sau những bài học rất đắt, lòng trắc ẩn không còn là lời khuyên, mà nó là một giải pháp, là một con đường có thật để vượt qua những chướng ngại chắc chắn sẽ xảy đến trong hành trình khôn lớn và trưởng thành của mỗi người. Con đường tuy không dễ đi, nhưng nó sẽ là con đường khả dĩ nhất nếu chúng ta còn muốn sống trong một tương lai đáng sống hơn cho tất cả. Bạn biết không,
Khi bắt đầu Vajna Podcast, Kim không chỉ muốn kể cho bạn nghe những trải nghiệm cá nhân hay đưa ra những giải pháp thiết thực, những điều mà bạn có thể dễ dàng tìm thấy ở nhiều podcast khác. Điều mà Kim thật sự muốn là chia sẻ với bạn một con đường mà Kim đã lặng lẽ tìm ra và đang từng ngày bước đi. Kim muốn gieo vào bạn những hạt giống của lòng trắc ẩn và khẽ chỉ cho bạn thấy sự hiện diện của một lý tưởng mà Kim đã âm thầm nuôi dưỡng từng ngày. Nó như một ngọn lửa không bao giờ tắt vậy đó. Và nếu bạn đủ lắng nghe, đủ sẵn lòng, thì có lẽ đó cũng là lời mời gọi bạn bước vào hành trình của tương lai, một hành trình của thời đại không dành cho số đông, nhưng luôn rộng mở cho bất kỳ ai đủ dũng cảm bước qua cánh cửa của chính mình. Trong từng tập podcast được chia sẻ, Kim đều gửi vào trong đó những hạt giống này. Một hạt giống muốn nảy mầm sẽ cần cho nó những điều kiện. Chúng sẽ cần nước, cần ánh sáng, cần dinh dưỡng. Còn hạt giống được gieo trong tâm hồn bạn, có lẽ chúng sẽ cần thêm một chút niềm tin, sự hiểu biết và một động lực mạnh mẽ hơn để bứt phá. Và một ngày nào đó, Kim hy vọng rằng chúng sẽ nảy mầm và kết quả sẽ hiện diện từ bên trong bạn. Không phải vì Kim, cũng không phải vì bạn, mà là vì một thế giới chung đang cần thêm ánh sáng. Chính vì thế, hôm nay trong podcast số 12 phần 1 này, Kim mời bạn cùng bước vào một chiều sâu khác, một vùng đất mà bạn có thể chưa từng gọi tên, nơi Kim sẽ chia sẻ về khái niệm thiện nguyện trong thời đại mới. Đó không chỉ là những hành động quen thuộc mà bạn từng biết, mà nó là cách sống, một lý tưởng được đặt trong bối cảnh đầy thử thách của thế kỷ này. Kim cũng sẽ kể cho bạn nghe về những dự án đang âm thầm thực hiện của mình và cả những điều vẫn đang được Kim ấp ủ từng ngày. Mỗi điều trong đó đều mang theo một mong muốn rất là giản dị thôi. Kim muốn góp một phần nhỏ bé vào hành trình kiến tạo một xã hội đáng sống hơn cho bạn, cho Kim và cho tất cả những ai còn niềm tin vào những điều tử tế. Và trong quá trình đó, Kim sẽ rót vào hạt giống bạn đang mang những điều cần thiết để bạn nhận ra một điều kỳ lạ rằng thiện nguyện trong thời đại này, dù ngày càng nhiều những khó khăn bủa vây, nó sẽ không còn là một lựa chọn đẹp đẽ để ngắm nhìn từ xa nữa, mà sẽ là một con đường cần thiết để bước nếu ta thật sự muốn cùng nhau đi đến một thời đại mới mà không có ai bị tụt lại phía sau. Bạn đã sẵn sàng bước vào câu chuyện của ngày hôm nay chưa? Hãy thả lỏng một chút, chọn cho mình một tư thế thật thoải mái. Bạn cũng có thể ngả lưng thư giãn, nhắm mắt lại nếu muốn, hoặc đơn giản chỉ cần đặt bàn tay lên trái tim mình như một cách để trở về với chính mình trong khoảnh khắc này. Hãy để giọng nói này len nhẹ qua bạn như một làn hơi ấm, hiện diện bên bạn như một người bạn đồng hành thầm lặng. Bạn thân mến, khi nghe những điều Kim tâm sự và sẽ chia với bạn, đã bao giờ bạn tự hỏi rằng tại sao cô gái này lại quan tâm đến hoạt động vì cộng đồng đến như vậy? Vì sao cô ấy lại có thể sẵn sàng làm mọi thứ để theo đuổi điều đó? Có phải chăng là cô ấy đã quá đủ đầy và không phải lo lắng gì về áp lực cuộc sống nên mới có suy nghĩ đến những điều cũng xa rời thực tế như vậy? Bạn có nghĩ vậy không nào? Nói này bạn đừng cười nha. Kim không phải đại gia, cũng không có rất nhiều tiền đâu. Nhưng mà Kim biết đủ. Kim nghĩ mình có nhà, có xe, có đầy đủ mọi thứ. Tất nhiên là ở mức mà Kim cảm thấy nó vừa đủ cho sự cần thiết của mình, và cũng không bao giờ là thiếu cái gì được á. Bạn biết không,
Từ khoảng 7 năm trước, Kim vẫn muốn là mình vẫn lao động, vẫn nỗ lực làm việc bằng năng lực của bản thân cùng phát triển với xã hội. Nhưng cái nghịch lý ở đây là toàn bộ những cái gì mà mình làm ra á, mình đều muốn cống hiến ngược lại cho xã hội, chứ mình không muốn tích lũy dư thừa cho con cái trong tương lai như bao người khác. Một phần cũng vì Kim đã từng tự bước ra ngoài cuộc sống với 2 bàn tay trắng và tự lực làm nên được một cơ ngơi cũng khá là ổn. Nên mình nhận biết rằng mình cũng có thể tự chăm lo cho cuộc sống của mình ở mức độ khá là thoải mái. Cho nên thực sự là Kim không sợ mình nghèo, không sợ đói. Không phải vì có nhiều tiền hay có tài sản của cha mẹ để lại, mà là Kim có niềm tin vào khả năng thực sự của bản thân mình, và Kim luôn nỗ lực để trau dồi, rèn luyện bản thân. Thì khi Kim thấy thoải mái với những gì mình đang có rồi, Kim cũng thấy đối với mình thì cuộc sống nhiều tiền hơn nó cũng như vậy thôi. Cũng chỉ có một căn nhà, ngủ thì chỉ trên một chiếc giường. Chứ giờ có 10 căn nhà hay 10 cái giường thì mỗi tối mình cũng đâu thể nằm hết 10 cái giường, phải không? Mà biết đâu khi đó nó lại phát sinh thêm nhiều cái sự bận tâm âu lo không cần thiết. Khi mà thật sự bản thân cảm nhận được sự đủ đầy từ bên trong rồi, thì bạn sẽ thấu hiểu được những cái cảm nhận của Kim về cuộc sống này. Nó thật sự rất tuyệt vời mà không cần phụ thuộc quá nhiều vào vật chất. Có một nguyên nhân khác cũng đã khắc họa nét tính cách này, đó là những ước mơ đã in dấu trong tâm trí của Kim từ khi còn bé. Không phải qua những câu chuyện được nghe kể đâu, mà là từ chính cuộc sống tuổi thơ của Kim đó các bạn. Thời mấy năm trước, Kim cũng kể cho ba mẹ nghe về ước mơ của mình. Bạn có biết là ba mẹ Kim nói gì không? Ba mẹ nói rằng ba và mẹ rất vui vì con gái sống có tấm lòng như vậy. Nhưng con đang nói thật à? Thật sự không muốn tích lũy gì sao? Còn lấy chồng sinh con nữa, con không suy nghĩ đến sao? Mong muốn của con thật sự là kỳ lạ, và điều mà con theo đuổi nó đang làm ba mẹ lo lắng đấy. Khi nghe Kim kể đến đây, chắc bạn cũng có suy nghĩ tương tự đúng không? Ha ha, quả là thật khó để nói hiện nay lại có ai không lo lắng cho tương lai, không nghĩ đến chuyện tích lũy, mà chỉ mong muốn làm cái gì đó tái thiết ngược lại cho xã hội. Là một con người sống giữa xã hội hiện nay nhưng lại quá chấp niệm về việc làm thiện nguyện. Điều này quả thật là một điều khó hiểu và phi lý, đúng không các bạn? Nhưng đó lại là lý tưởng của Kim, và cũng là những gì Kim đang theo đuổi. Tất nhiên không phải là một cách mơ hồ hay thiếu suy nghĩ đâu. Nó đã được nuôi dưỡng từ khi còn thơ bé. Từ khi Kim biết quan sát và tư duy, Kim muốn sống trong một xã hội đầy ắp những tiếng cười, những lòng nhân ái và tình yêu thương. Kim cũng muốn được sống trong một xã hội nơi mà con người kết nối với con người một cách sâu sắc. Chính vì thế, Kim muốn sử dụng tất cả khả năng của bản thân để thực hiện mong ước đó. Để thế giới này không còn những sự phân tranh chia rẽ, mà mỗi hành động đều là lý tưởng chung để chung tay cho một thế giới tốt đẹp hơn. Những sự lựa chọn của Kim hôm nay á, nó thật sự bắt nguồn từ những dấu ấn rất riêng của tuổi thơ, những điều Kim đã tận mắt chứng kiến và nếm trải. Bài học thì không chờ Kim khôn lớn mới gõ cửa, nó đã thì thầm từ khoảnh khắc Kim cất tiếng khóc chào đời rồi. Nghe có vẻ khó tin thật, nhưng tuổi thơ của Kim song hành ở hai thế giới. Một bên là căn lầu bề thế của ngoại ở quận Ninh Kiều, còn bên kia là mái nhà cấp 4
lọt thỏm nơi cuối con hẻm ngoằn ngoèo, nơi người ta vẫn gọi nửa đùa nửa thật là xóm ổ chuột. Và chính cái chốn khiêm nhường ấy, Kim chào đời. Hôm nay chưa vội cùng bạn đi sâu được về thiện nguyện trong thời đại mới, mà Kim muốn kể cho bạn nghe về câu chuyện tuổi thơ này để bạn hiểu hơn về những gì Kim đang thực hiện. Một câu chuyện tuổi thơ bắt đầu cho một hành trình dài, nhưng không bắt đầu từ một lý tưởng lớn lao, mà nó bắt đầu từ những con hẻm nhỏ, những mái nhà dột và cả một phòng tắm sáng bóng. Kim đã từng sống giữa hai thế giới theo đúng nghĩa đen các bạn ạ. Câu chuyện như này thì nhà ngoại của Kim đó, nó là nhà bề thế, một căn nhà lớn, đúng nghĩa là nhà lớn nằm ngay trên con đường sầm uất nhất của thành phố Cần Thơ. Thời đấy thì căn nhà đối diện với đài phát thanh và truyền hình. Ông ngoại từng kể, hồi đó gia đình có một lò đường rất là lớn trong vùng, lại hành nghề thuốc bằng cái tâm nên rất được tín nhiệm, vừa có tiếng vừa có lòng nên tài sản ngày một nhiều. Nhà ngoại khi ấy cũng thuộc hàng giàu có nhất nhì quận Thốt Nốt. Rồi sau giải phóng, nhà nước thực hiện chiến dịch cải tạo công thương nghiệp tư bản, tư doanh nên tài sản cũng quốc hữu hóa phần nhiều. Nhưng mỗi người con của ông thì đều được ông mua cho một căn nhà riêng. Nhưng riêng mẹ của Kim là một người con gái được cưng chiều nhất nhà. Mẹ có một cái nhan sắc mà cái thời ấy cả trường, cả quận, cả quyện ai cũng phải trầm trồ. Mọi người kể rằng mẹ đã từng là hoa khôi thời đó, được rất là nhiều người theo đuổi. Mẹ còn được ông chuẩn bị của hồi môn kỹ lưỡng và cũng đã được ấn định để gả vào một gia đình quan chức rất là lớn ở trong tỉnh bấy giờ. Thì với ông ngoại, đó là rất môn đăng hộ đối. Tất cả chỉ còn chờ ngày uống rượu mừng mà thôi. Nhưng rồi số phận lại cho mẹ gặp ba. Ba của Kim, ông là một người con trai trong một gia đình trí thức miền Bắc. Rồi ông vào Nam nhận công tác. Ba và mẹ lúc đó gặp nhau thì cũng rất là tâm đầu ý hợp, và ba phải mất khoảng 7 năm để theo đuổi và tìm hiểu, rồi mới xin ông để được lấy nhau. Nhưng với ông thì gia đình ba không môn đăng hộ đối, vì trước đây ông ngoại không ủng hộ con mình qua lại với người khác miền, nên ông cứ dứt khoát từ chối. Ông bảo nếu mẹ mà cưới ba, mẹ sẽ phải ra khỏi nhà với 2 bàn tay trắng và cũng không được nhận tài sản từ ông như những người anh chị em khác. Vậy đó, nhưng cuối cùng bạn biết không, mẹ đã chọn ba, chọn tình yêu, chọn người bạn đời và ra đi đúng nghĩa với 2 bàn tay trắng. Kể thêm cho bạn về gia đình của ba Kim thì toàn bộ gia đình là ở ngoài miền Bắc. Đó là một gia đình trí thức nên cũng không có nhiều điều kiện về tài chính. Ba Kim khi ấy là một người quan chức thanh liêm, giữ một chức vụ nhỏ là một kiểm toán trong Bộ Công Thương. Thì thời đó nghe mọi người kể, ba cũng đã được cấp nhà ở Bùi Viện, quận Nhất ở trong thành phố Hồ Chí Minh để công tác. Nhưng ba đã vì mẹ mà từ bỏ vị trí công tác có nhiều tiềm năng phát triển để về Cần Thơ và gầy dựng lại từ đầu. Thì trong thập niên 90 khi ấy, nó là những năm gian khó mà. Lại đúng lúc tỉnh Hậu Giang cũ tách thành Cần Thơ và Sóc Trăng, nên mọi điều kiện lại càng trở nên khó khăn hơn. Mà có yếu tố này khá là đặc biệt phải kể, đó là từ truyền thống gia đình bên ngoại của Kim. Ông Kim thì luôn chấp niệm về truyền thống y dược của gia đình, nên muốn mẹ phải ở Cần Thơ để phát triển và tiếp tục theo ngành dược. Nên dù không cho của hồi môn, nhà cửa, thì ông cũng vẫn giữ quan điểm rằng
mẹ phải kế thừa và tiếp tục phát huy truyền thống gia đình. Chị hai cả mà, chữ hiếu, chữ tình đều phải trọn. Vậy nên mẹ dù như thế nào đi nữa cũng quyết định không thể lên Sài Gòn và ở lại Cần Thơ. Thì lúc bấy giờ ba vì thương mẹ nên đã quyết định hy sinh, từ bỏ công việc của mình, đi về Cần Thơ để làm dược, để cùng mẹ xây đắp tương lai. Mà ba thì nghỉ làm rồi, nên thời đó gom góp mãi mới mua được một căn nhà cấp 4 bé xíu trong một con hẻm rất là ngoằn ngoèo. Họ bắt đầu với một căn nhà dột nát, một con hẻm nước đen và một đứa con thơ. Kể đến đây, Kim chợt nghĩ chắc mình cũng được thừa hưởng cái gen dũng cảm của ba mẹ, toàn là ra đi tay trắng để theo đuổi lý tưởng sống của mình. Giờ ngồi hồi tưởng lại thì Kim nhớ từ đường lớn muốn vào nhà phải băng qua con đường đất gập ghềnh, chỉ vừa đủ cho một chiếc xe máy len lỏi. Bên cạnh thì là một cái lạch nước đen ngòm, lúc nào cũng có mùi hôi. Vậy nên người ta gọi đó là xóm nước đen. Mà Kim cũng từng được té xuống cái lạch ấy mấy lần do tài năng lái xe của ba đấy chứ. Người lúc đó đen thui, quần áo bê bết, rồi ba ẵm Kim để vào một cái thau nước để rửa sạch bùn. Thật sự rất là buồn cười. Khi nhớ lại, Kim thấy đó lại là một kỷ niệm tuổi thơ vô giá. Cái căn nhà của ba mẹ Kim hồi lúc đó chắc rộng chưa tới 20 mét vuông, mái tôn cũ, có một cái căn gác xếp nhỏ xíu nơi mà ba mẹ dành phần ngủ cho con và cả ba mẹ cùng ngủ chung. Phần thì ở dưới có một góc nhỏ thì ba sẽ ngồi làm việc. Mà Kim nhớ nhà còn bị dột nữa. Mỗi khi mưa là ba mẹ lại chạy hất ha hất hải đi tìm cái xô nước để hứng, vừa chạy rồi vừa trêu hét lên. Nói chung là vui lắm. Lúc bấy giờ ba mẹ Kim không có nhiều tiền thật, nhưng Kim biết họ có đầy tình yêu và sự hiểu biết. Họ yêu thương nhau như thể nghèo cũng là một phần của tình yêu vậy. Kim còn nhớ, dù sống giữa xóm lao động nghèo, nhưng nhà Kim vẫn luôn sạch sẽ nhất. Và quan trọng hơn, trong khi xung quanh thường trực là những tiếng gào thét giận dữ mỗi tối, thì nhà Kim là nơi có tiếng cười, có ánh đèn học và những bài học đầu đời từ ba mẹ. Ba mẹ luôn cho Kim sự đủ đầy về tình yêu và sự quan tâm, dạy dỗ. Kim vẫn nhớ, dù điều kiện kinh tế tuy không thoải mái, nhưng hàng tuần ba mẹ vẫn mua cho Kim một con cua biển về luộc, hay là một con ba ba rang muối cho Kim ăn, toàn mấy cái món nhậu ấy. Thì bạn thử nghĩ xem, sao không phải là mua cho cả nhà cùng ăn, mà chỉ dành phần cho một mình Kim? Có lẽ từ tấm bé, Kim đã thấm đẫm trong tình yêu thương tinh tế và sự chăm sóc, quan sát đầy sự hy sinh và thấu hiểu của ba mẹ mình. Đến đây, chúng ta sẽ bắt đầu đi sang chiều đối lập. Thì bên nhà ngoại, như Kim kể, là một căn nhà lớn đúng nghĩa đó. Với đứa trẻ như Kim hồi đó, so sánh giữa hai căn nhà thật sự là một trời một vực luôn. Chỉ riêng phòng tắm và căn bếp của nhà ông bà ngoại thôi, nó cũng đủ để cho mình cảm thấy như mình đang bước vào một thế giới khác, mênh mông, thơm tho, lát gạch sáng bóng. Mà ông ngoại một căn, rồi bà ngoại cũng một căn nữa. Và ở bên ngoại thì Kim sống trong một cái sự yêu thương, chiều chuộng, chăm sóc. Ông ngoại rất là thương Kim, các cậu gì cũng thương. Vì ngày đó Kim cũng là một đứa con, một đứa cháu duy nhất của đại gia đình dòng họ Đỗ gia trong hơn 10 năm trời. Vì toàn bộ các cậu dì của Kim ai cũng theo ngành y,
Cho nên là cái thời gian để dành cho việc học hành nó dài hơn là cái quãng đường học hành trưởng thành của một người bình thường. Đa số thì các cậu dì đều phải mất từ 6 đến 10 năm đèn sách, học thi đỗ đại học rồi thì từ bác sĩ lên thạc sĩ rồi đến tiến sĩ. Vậy nên tình yêu thương của tất cả những người lớn trong nhà đều dành trọn cho cô cháu gái duy nhất này. Thời đó, mỗi ngày ba mẹ Kim đi làm, cậu dì sẽ tới đưa Kim đi học bằng ô tô riêng rồi đưa về nhà ông chơi. Kim ở đó cho đến tối rồi mới về lại căn nhà bên lạch nước đen của mình. Kim đã lớn lên như thế đó, mỗi ngày đều sống giữa hai thế giới đối lập. Ở bên nhà ngoại á, thì Kim được trải nghiệm sự đủ đầy bậc nhất. Nhà ngoại Kim còn là nơi mở tiệm thuốc tây đầu tiên của thành phố Cần Thơ, và đặc biệt tất cả những đứa con trong dòng họ Đỗ nhiều đời đều đỗ đạt danh vị và thành công đáng nể trong ngành y dược lúc bấy giờ. Cho nên mọi người rất là trọng vọng sự nể trọng dành cho một gia đình có học thức, có công, có kinh tế, có danh tiếng. Cho nên mọi người khi nói chuyện đều sẽ dành cái sự quan tâm, nhẹ nhàng, ôn hòa với những ánh nhìn đầy ưu ái. Còn đối lập với đêm thì khi đêm về trở lại con hẻm nhỏ, Kim lại nhìn thấy một thế giới hoàn toàn khác, nơi mà tri thức và tình yêu thương đều bị thiếu hụt. Đó là nơi mỗi đêm về đều vang lên tiếng chửi mắng của người cha say xỉn, tiếng cãi vã của người mẹ bất lực tổn thương, tiếng khóc của những đứa trẻ không được ai lắng nghe, cũng chẳng ai buồn dạy dỗ. Những âm thanh ấy, nó cứ lặp đi lặp lại như một bản nhạc buồn không hồi kết. Có lần Kim còn sợ hãi vì sự ầm ĩ xung đột của nhà hàng xóm. Kim nghe rất rõ ràng cái tiếng đập chai, bể đồ. Thì Kim hốt hoảng hỏi ba: "Ba ơi, sao người ta lại đối xử với nhau như vậy?" Lúc đó ba chỉ nhìn Kim và nói nhẹ: "Vì họ nghĩ rằng họ thiếu thốn con ạ. Và người ta chỉ thật sự nghèo khi nghĩ rằng hạnh phúc nằm ở vật chất. Người ta thật sự bị mờ mắt và rồi mù quáng. Họ đã bế tắc trong sự bất lực vì nghèo khó, và cũng do hoàn cảnh sống với nhận thức thấp đã tồn tại nhiều đời ở đây. Nên con biết không, họ không có cơ hội để suy nghĩ khác hơn và đối xử với nhau khác đi. Nhưng con không được học theo những cách cư xử thiếu văn minh như thế ở đây, con biết không?" Thì với câu trả lời đó, Kim đã dần hiểu cái làm nên một mái ấm không phải là diện tích, không phải tiền bạc, mà là tình yêu thương, là cách mà con người đối xử với nhau. Kim đã sống ở hai thế giới như vậy đó. Một bên là thế giới của ánh hào quang, học thức, vị thế và sự yên ổn. Một bên thì lại là cuộc sống của những con người nhỏ bé, chật vật, bế tắc với hoàn cảnh và luôn khao khát một điều gì đó đẹp đẽ hơn. Và Kim may mắn đã được đi lại giữa hai thế giới ấy mỗi ngày để học cách không chỉ thương người mà là sự thấu hiểu. Những hạt mầm tử tế được gieo qua những câu chuyện của ông, những bài học của ba, và chúng đã nảy mầm bám rễ trong chính cái xóm nước đen ấy, trong cái hồi ức của Kim. Có những buổi chiều chủ nhật không đi học thì Kim có dịp ngồi tám chuyện, bày trò vui chơi với những đứa trẻ đồng trang lứa trong xóm. Mặc dù ba mẹ của mình không thích mình chạy ra để đi chơi ở trong hẻm đâu, đến tắm mưa cũng không cho nữa. Nhưng có những lúc mình lẫn trốn ra để tiếp tục vui chơi. Và những câu chuyện
thì lại không vui như là mình nghĩ. Thời đó khi trò chuyện với những đứa trẻ trong xóm thì câu chuyện luôn bị lệch pha. Vì trong mắt các bạn ấy thì cuộc đời nó rất là đen tối, và đặc biệt là cách mà chúng nhìn về bố mẹ của mình thì thật sự là rất tiêu cực. Các bạn ấy không sống trong tình yêu thương hay nhận thức về sự đủ đầy đúng đắn, cho nên hình thành những nét tính cách kiểu ranh mãnh, đua chen, giành giật phần hơn về mình, kiểu đại ca này kia. Đấy, cho nên các bạn có thể hiểu rằng là Kim đã tồn tại ở hai thế giới như thế. Bởi vậy nhiều khi cái nét tính cách của Kim kiểu cũng không sợ ai, không sợ trời, không sợ đất. Chơi với trắng cũng được mà đen cũng ổn luôn. Còn trở lại về những cái đứa bé ấy á, thì khi đó Kim thấy thật sự là các bạn còn bé nhưng mà đã biết chửi thề, nói láo, rồi luôn đổ lỗi cho cuộc đời. Kim nghĩ có lẽ bố mẹ của các bạn ấy cũng đã từng trưởng thành trong một môi trường như thế. Chính vì lẽ đó mà Kim đã suy nghĩ rất là nhiều. Kim nghĩ về sự đối lập, Kim nghĩ về sự công bằng của cuộc đời. Kim nghĩ rất nhiều. Và dần dần Kim nuôi dưỡng cái ước mơ của mình từ khi còn bé. Vậy cho nên không quá khó hiểu khi dần lớn lên, Kim đã định hình được cái việc là mình muốn chia sẻ cái niềm vui, tình yêu, cái sự may mắn của mình cho những người khác. Và Kim chọn con đường thiện nguyện không phải là vì muốn cho đi vật chất, mà Kim muốn thắp sáng lại vẻ đẹp của cuộc sống trong lòng mỗi con người. Kim muốn các em bé được quan tâm, được đi học, được thấu hiểu, được trưởng thành trong một môi trường tốt, để ai cũng có thể thấy rằng họ xứng đáng được sống một cuộc đời tử tế. Họ không cần phải giàu có mới có quyền được ước mơ, không cần phải đủ đầy mới được yêu thương, mà chỉ cần họ còn giữ được cái niềm tin đúng đắn vào cuộc sống thì Kim tin mọi sự chuyển hóa đều có thể bắt đầu từ đó. Kim muốn được sống trong một xã hội như vậy đó, nơi mà mọi người đều có thể thực sự được yêu thương, được mạnh khỏe, được hạnh phúc, mà không bị đo đếm bởi giá trị của vật chất. Sau này, khi lớn lên, có những điều kiện nhất định, Kim cũng đã đi thiện nguyện như cách mà xã hội trước nay vẫn làm. Kim vẫn trao đi những món quà vật chất, trao đi những cơ hội cải tạo cuộc sống. Nhưng Kim nhận thấy có điều gì đó không đúng. Khi mà những hoạt động thiện nguyện ngày càng nhiều hơn, đời sống vật chất thì ngày càng tốt hơn, thì những sự tiêu cực phải ngày càng được giảm đi chứ. Nhưng tại sao thực tế lại không phải như vậy? Bạn có cảm thấy xã hội vẫn không thay đổi, thậm chí là ngày càng có nhiều yếu tố tiêu cực hơn hay không? Bạn chắc cũng nhận thấy những nghịch lý đó chứ. Nhưng dẫu sao thì ước mơ trong Kim nó vẫn chưa bao giờ phai nhạt. Kim vẫn chọn tiếp tục dấn thân trên con đường của mình, âm thầm học tập, âm thầm nghiên cứu, âm thầm lắng nghe những câu hỏi mà chưa ai trả lời. Thực tế thì phải thú nhận là Kim đã từng rất mỏi mệt, đã từng buông xuôi, bỏ cuộc, đã từng có khoảng gần 3 năm thật sự là đóng cửa, chỉ mình với mình, không quan tâm tới mọi thứ. Thực tế lúc đó Kim đi tìm câu trả lời, đi vào căn nguyên của mọi thứ. Cuối cùng Kim đã đi sâu vào gốc rễ của mọi vấn đề, nơi không còn chỗ cho những giải pháp tạm thời
hay những điều dễ dãi. Kim đã dành trọn từng phần năng lượng mình có để tìm ra một con đường phù hợp, một con đường thật sự dẫn đến sự chuyển hóa chung. Và Kim thật sự đã tìm thấy nó. Kim đã tái định nghĩa thiện nguyện theo cách của riêng mình. Một con đường mới, một con đường đi vào gốc rễ. Và con đường này nó không chỉ dành cho những người được nhận, mà nó còn mang lại cả giá trị lớn lao cho những người trao đi. Nó sẽ làm thay đổi giá trị của một xã hội khi đã đạt được đến một cái ngưỡng nhất định. Đối với Kim thì đó sẽ là con đường để chúng ta thật sự bước vào một thời đại mới. Vì đầu tiên, ở đó không chỉ là trao đi những món quà vật chất cần thiết, mà là một hành trình đi sâu vào gốc rễ của nỗi đau, là trao đi cho người khác một món quà mà ai cũng cần, đặc biệt là trong bối cảnh hiện tại, đó là sức khỏe và giáo dục nhận thức. Đối với Kim thì một chương trình thiện nguyện bền vững phải kết hợp đồng thời cả 3 yếu tố như là vật chất, tinh thần và sức khỏe. Khi mà 3 cái trụ cột này đan vào nhau, chiếc cầu thiện nguyện nó mới đủ vững để người nhận bước sang một cái bờ tự chủ. Lúc ấy, cho đi không còn là đổ đầy chiếc xô thủng, mà là châm lửa vào căn bếp ấm trong họ. Một ngọn lửa có thể họ sẽ tự lan tỏa, có thể sưởi ấm cả cộng đồng. Và Kim tin đó mới chính là thiện nguyện của kỷ nguyên mới. Chúng ta sẽ không chỉ san sẻ mà cùng nhau tỉnh thức và mạnh mẽ hơn, để chẳng ai phải ở lại phía sau và chẳng ai phải cầm chiếc bánh mì mà mình xin được lần thứ hai. Tinh thần thiện nguyện của Vajna chính là con đường như vậy. Nó không chỉ là sức khỏe thể chất mà còn là sức khỏe tinh thần toàn diện, là khả năng tự chữa lành, là sự chủ động để tự vượt qua khổ đau mà không phải đợi ai cứu giúp. Vậy nên mỗi khi đến một nơi, Kim không chỉ giúp người ta giảm bớt cái bệnh tật, Kim còn trao cho họ một phương pháp đặc biệt để họ có thể tự nâng cao hệ miễn dịch, chủ động phục hồi, giải phóng áp lực và cân bằng cảm xúc, để họ tự mình mạnh lên, tự mình sống khác đi. Việc này tuy không dễ, không nhanh, không phải ai cũng đủ khả năng để thực hiện, và nó không rực rỡ như những hình ảnh mà người ta thường thấy trong các hoạt động từ thiện. Nhưng Kim chắc chắn sẽ từng bước một. Bạn thấy đó, thì hiện nay Vajna đang tạo ra một mô hình mà Kim cùng nhiều thành viên từng bước triển khai trong cái chương trình thiện nguyện năm nay. Đó là không chỉ đến rồi đi, không chỉ phát quà rồi rời khỏi, mà là ở lại một khoảng thời gian đủ dài để tạo ra sự chuyển hóa thật sự. Thì ở mỗi địa phương, Kim với các nhà trị liệu của Vajna cùng các chuyên gia, các bác sĩ sẽ tìm một cái căn nhà khang trang, rộng rãi, rồi những cái nơi hợp tác khác trong tỉnh. Và với cái trung tâm ở mỗi tỉnh thì đó chính là nơi có thể trở thành trung tâm chữa lành tạm thời. Từ việc lựa chọn không gian cho đến cách bày trí, mọi chi tiết đều được cả team đặt vào đó cái tâm huyết, cái sự chỉnh chu, để bất kỳ ai bước vào cũng cảm thấy được chăm sóc, được chào đón, được lắng nghe một cách trọn vẹn. Thì mỗi tháng Kim sẽ tập trung hỗ trợ một nhóm bệnh lý cụ thể, từ những vấn đề phổ biến cho tới những trường hợp mãn tính kéo dài cả hàng chục năm. Cho nên những người đến với Vajna không chỉ được hỗ trợ để giảm triệu chứng bệnh tật, chữa lành cơ thể, mà còn được học cách tự nâng cao sức khỏe cho chính mình. Điều này vô cùng ý nghĩa đúng không các bạn?
Rồi chưa kể, tất cả mọi người sẽ được rèn luyện cái phương pháp thở Hama Breath để chủ động, tự chủ hơn trong việc phòng bệnh và phục hồi. Mà các bạn có nhận thức được rằng là hiện nay môi trường rất là ô nhiễm, mà tình hình dịch bệnh nó lại đang quay trở lại một cách rõ ràng và nguy hiểm. Thì cái việc có một cái phương pháp để chúng ta tự nâng cao được cái hệ miễn dịch của cơ thể để tự bảo vệ, tự chống chịu thì nó vô cùng quan trọng trong cái thời đại này. Và chưa kể, khi mà mọi người đến đây thì sẽ được tư vấn về dinh dưỡng đúng để còn biết lựa chọn cái gì thật sự tốt cho cơ thể, chứ không phải là ăn uống theo thói quen. Thì điều này nó mới thực sự thay đổi được cái trạng thái thể chất lẫn tinh thần của mỗi người. Các bạn thấy một căn nhà như vậy đó, một đội ngũ như vậy đó, rồi một cái tâm ý như vậy, và vài tháng phải bền bỉ, kiên nhẫn như vậy. Đó là tất cả những gì mà Kim và những người đồng hành đang nỗ lực. Thì chắc chắn khi mà diễn ra những cái hoạt động như thế này, có lẽ hàng trăm người sẽ được thay đổi. Và vừa qua thì có những ca mãn tính mà người bệnh từng nghĩ rằng phải sống chung với thuốc cả đời cũng đã vượt qua. Không những là vượt qua mà có rất nhiều trường hợp hy hữu mà Kim đang trong cái giai đoạn sẽ thực hiện những cái phim tài liệu về những cái căn bệnh ấy để sắp đến đây là chia sẻ cho cộng đồng để lan tỏa nhiều hơn về cái phương pháp này. Và chắc chắn một điều Kim khẳng định, chỉ cần bạn có thể thở đúng cách, bạn điều chỉnh được lối sống, bạn sống tử tế hơn và kiên trì với những thứ mà bạn thật sự thay đổi, thì bạn sẽ làm mới lại cuộc đời của mình. Và Kim đang trao đi điều đó. Vậy thử hỏi xem, nếu mọi thứ đó được quy đổi thành vật chất, thì mỗi hành trình thiện nguyện như vậy sẽ đáng giá bao nhiêu? Bao nhiêu mới có thể đổi lấy được những điều như thế này? Với Kim, nó không quy đổi được. Bởi nó không chỉ chữa lành một cơ thể, trao đi một mái nhà, mà là đánh thức lại niềm tin của mỗi người giữa con người với con người và giữa mỗi người với cái cuộc đời này. Bạn thấy đó, con đường thiện nguyện của Vasna hướng về sự sống, hướng về những điều ý nghĩa, và hơn nữa nó còn hướng về niềm vui nữa, về cách mà con người có thể kết nối với nhau, chữa lành cùng nhau một cách tự nhiên nhất. Chúng ta có thể cùng nhau nấu những bữa ăn trên bảng cao, nhưng không phải là để phục vụ, mà là để hòa mình vào nhau, cùng nhóm lửa, cùng sẻ chia, cùng ngồi trò chuyện như những người bạn. Chúng ta sẽ không đứng ở hai phía như người cho và người nhận, mà chúng ta cùng trao nhau kiến thức, cùng nhau nhảy múa, ca hát, cùng nhau khám phá sự tự do trong từng hơi thở, trong từng cái chạm, trong từng cách nhìn ấm áp. Đó không phải là một cuộc hỗ trợ nữa, mà là một hành trình trải nghiệm lại vẻ đẹp của cuộc sống một cách khác đi, nhẹ nhàng hơn, sâu sắc hơn rất là nhiều. Và dĩ nhiên, thời gian, công sức và cả vật chất không phải là điều nhỏ bé để thực hiện. Nhưng với Kim, nó hoàn toàn xứng đáng. Bởi vì nếu mỗi người đều được chăm sóc đúng cách, cả thể chất lẫn tinh thần, thì xã hội này không chỉ khỏe mạnh, mà còn được tử tế hơn, nhân văn hơn và chắc chắn là hạnh phúc hơn. Và Kim cũng là một phần của xã hội ấy. Vì khi bạn sống trong một cộng đồng khỏe mạnh, bạn không chỉ đang giúp người khác, mà bạn đang gieo cái nền móng cho chính cuộc đời mình. Bạn thân mến, đó là những gì Kim đang bước tới.
Đó là lý tưởng về thiện nguyện trong thời đại mới mà Kim đang theo đuổi. Không còn chỉ là về giá trị vật chất, mà còn là sẻ chia giá trị về sức khỏe và tinh thần một cách bền vững. Nếu bạn đang sống tại nơi Vajna sắp đến, nếu trong lòng bạn đã từng có những câu hỏi âm thầm về sức khỏe, về sự mệt mỏi không lý do, về những cơn đau đã thành thói quen, hoặc đơn giản nếu bạn đã từng khao khát có một cuộc sống lành mạnh hơn, yên bình hơn từ bên trong tâm, thì Kim mời bạn hãy đến và trải nghiệm cùng Vajna. Không cần phải thật rành rẽ về thiền định, về chữa lành hay hơi thở, cũng không cần phải dư dả về vật chất. Có thể bạn chỉ cần mang theo một trái tim và một chút sự sẵn lòng, vì ở đây Vajna không đi ngang qua, mà Vajna ở lại, lắng nghe bạn, cùng bạn tháo gỡ những nút thắt, và rồi nhẹ nhàng trao lại cho bạn một thứ quý giá. Đó là niềm tin rằng bạn có thể khỏe mạnh bằng chính khả năng bên trong của mình. Bạn cũng có thể tự hạnh phúc bởi chính mình. Còn nếu bạn là người muốn đóng góp, muốn được đồng hành trong một hành trình ý nghĩa, thì dù bạn là một người trẻ đang tìm kiếm giá trị sống, là một chuyên gia trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, hay đơn giản là một người có tấm lòng, thì cánh cửa của Vajna luôn rộng mở. Bạn có thể là một tình nguyện viên chẳng hạn, một người hỗ trợ hậu cần, một người đồng hành lặng thầm, hay một người có mặt để nói một câu rằng tôi tin rằng điều này thật sự có ý nghĩa. Đấy, các bạn thấy đó, không cần phải làm điều lớn lao, chỉ cần chúng ta cùng nhau bước đi trong tình yêu thương, sự tử tế, thì mỗi người bằng cách riêng của mình đều có thể góp một phần vào hành trình kiến tạo một xã hội lành mạnh và đáng sống hơn. Bạn thân mến, cảm ơn bạn đã lắng nghe Kim đến tận phút cuối cùng. Cảm ơn vì đã dành một khoảng không gian trong trái tim của mình để bước vào hành trình này. Dù chỉ là qua một giọng nói hay một câu chuyện nhỏ, Kim không mong bạn sẽ đồng ý với Kim mọi điều, cũng không mong bạn thay đổi điều gì ngay lập tức. Chỉ mong rằng nếu hôm nay trong lòng bạn khẽ chạm một điều gì đó, một câu hỏi, một ký ức hay một niềm tin đã từng cũ, thì hãy giữ nó lại như một hạt mầm. Vì biết đâu chính bạn sẽ là người tiếp nối ánh sáng này theo một cách rất riêng của mình. Hẹn gặp lại bạn trong phần tiếp theo của chủ đề podcast này, nơi Kim sẽ chia sẻ những phân tích, những góc nhìn tư tưởng về thiện nguyện trong thời đại mới và tầm nhìn mà Kim đang ấp ủ để góp phần nhỏ kiến tạo một xã hội tử tế hơn, một hành trình trải nghiệm nhiều niềm vui hơn và một tương lai đáng sống cho tất cả. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký ở phía dưới và đừng quên ấn like để YouTube ưu tiên nội dung này. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại Vajna Podcast, nơi chúng ta lại cùng nhau khám phá những điều thú vị về sức khỏe và cuộc sống. Chúc bạn một ngày thật an lành và một trái tim đủ nhẹ để thấy rằng cuộc sống này vẫn còn rất tươi đẹp.